Đông Phương Hà Nội. Cái tên đang được rất nhiều khách hàng đánh giá là một địa chỉ cung cấp máy CNC uy tín, chất lượng trên khắp cả nước nói chung và Lâm Đồng nói riêng. Mới đây, công ty Đông Phương Hà Nội đã may mắn được anh Nguyễn Đức Thắng tin tưởng đầu tư một chiếc máy CNC tiện gỗ LT2015 hiện đại bậc nhất về Lâm Đồng theo hợp đồng của anh. Dòng máy tiện gỗ CNC LT2015 anh Thắng lựa chọn có chức năng tiện tròn trơn, tiện xoắn, chà nhám. Nhiều chức năng kết hợp để tạo ra một sản phẩm hoàn hảo, rút ngắn thời gian gia công, từ đó đem lại hiệu quả kinh tế cao. Máy có ứng dụng hiệu quả trong ngành sản xuất con tiện cầu thang, lục bình mini, chân bàn ghế xuất khẩu, với tốc độ gia công nhanh chóng, thay thế hoàn toàn phương pháp thủ công với nhược điểm không đảm bảo yêu cầu chính xác và bị phụ thuộc quá nhiều vào con người.